Xin chào tất cả mọi người. Mình chỉ muốn nói là mặc dù đây là năm mới đầu tiên mình xa nhà, tuy nhiên điều đó không có nghĩa là mình không đón năm mới. Và lý do thì hello mọi người, mình cảm giác tỷ năm rồi mình mới quay và kiểu bên này thì hôm nay đang ở nhà thì là năm mới rồi. Và đây là năm mới đầu tiên mà mình không ở nhà, cảm giác nó rất là lạ. Thế nên là hôm nay mình sẽ quay cái video này để cho mọi người biết là bên này thì mình ăn Tết như thế nào. Tại vì bên mình cũng có rất nhiều bạn châu Á mà cũng kiểu đón Tết Nguyên đán ấy, nên là đây là một cơ hội rất là vui. Và ngày mai thì bọn mình sẽ tổ chức một cái buổi gọi là Lunar New Year để cho cả trường có thể được trải nghiệm. Ngoài ra còn có rất nhiều hoạt động nữa nên là mình sẽ kiểu quay cho mọi người xem. Đón Tết Nguyên đán lần này không chỉ có mỗi mình và các anh chị đến từ Việt Nam mà ngoài ra còn có những cái nước khác cũng đón Tết Nguyên đán như là Trung Quốc, Hồng Kông, Đài Loan, Nhật Bản. Bọn mình cùng nhau lên kế hoạch tạo nên một sự kiện Tết Nguyên đán lớn cho toàn trường và gồm có nhiều những cái hoạt động nhỏ khác nhau để mọi người từ các nước có thể trải nghiệm được Tết Nguyên đán tại châu Á. Tại vì dịch Covid nên là bọn mình sẽ phải làm ra những cái spreadsheet để mọi người đăng ký tham gia. Bọn mình có tổng cộng là 5 hoạt động. Ví dụ như là có potluck là thử các cái món ăn từ nhiều cái đất nước châu Á khác nhau, hay là những hoạt động calligraphy, thủ công, các kiểu. This camera. No, this one, like the quality is so much better. It's a real camera. You're recording? Yeah, it's for YouTube. Hello you guys, so today I'm taking over for Forney's YouTube channel and right now I'm working super hard to make some spring rolls and fried rice for Lunar New Year celebration potluck tonight. And what do I have? Is the artist. I'm going to put this. I'll take one. Yes. And then we need chicken later. Đó của bọn mình đó chính là có một cái lớp cooking class. Thì hôm đó mình với cả chị countrymate của mình dạy làm nem, một bạn nữa người Đài Loan thì dạy làm dumplings. Stop. Tối hôm thứ sáu đó thì bọn mình cũng có làm hoạt động potluck luôn. Thì đây giống như là một bữa buffet vậy. Mặc dù là tại vì cái ngân sách hơi bé nên bọn mình chỉ có thể có vài món thôi, tuy nhiên thì mọi người đã đều có một thời gian rất là vui. Mọi người, hôm nay một ngày siêu dài nhưng mà siêu vui. Thì bọn mình tổ chức Lunar New Year xong rồi và kiểu cảm thấy rất là vui ấy. Nên là chúng mình sẽ gặp mọi người ngày mai á, bây giờ khá là tối. Mọi người xem đây, mình quay trở lại bây giờ là ngày 5 tháng 3 năm 2021. Thì đã sang năm mới và Tết Nguyên đán cũng đã qua rất là lâu rồi. Nhưng mà đến bây giờ mình mới có dịp có thể edit được cái video mình quay vào Lunar New Year. Sự từ lúc sang bên này ấy, mình luôn lấy những cái excuse là không có thời gian để edit video này, video kia. Nên là kiểu không có ra nhiều video nhiều lắm. Sorry mọi người vì mình chuyển background. Nhưng mà chính vì vậy nên là trong video lần này mình thực sự muốn dành đây là khoảng thời gian để nhìn lại cả cái quãng đường 6 tháng mình ở UWC USA, xem là mình đã học được những gì và mình đã thay đổi như thế nào. Mình còn nhớ đợt mình quay video khi mà mới sang, mình còn là một cô bé vô cùng bỡ ngỡ, không biết một chút gì về nước Mỹ cả. Và sau khi mình sang dần dần mình được học hỏi thêm rất nhiều. Có những lần nhớ nhà,
sốc văn hóa. Và đây là một trong những khoảng thời gian mà mình cảm thấy là mình cần những cái support về mặt tinh thần nhất. Sang trường học đã thay đổi mình rất là nhiều thứ. Mình biết thêm rất là nhiều điều, ví dụ như là ngay cả việc backpacking, vác một cái ba lô nặng tầm 20 cân và leo núi tầm khoảng 2 đến 3 tiếng liên tiếp. Thế rồi đó cũng là một chuyện mà mình cảm thấy rất là quen thuộc. Hay là những chuyến đi ra ngoài trong thời Covid, đó là cái niềm vui duy nhất khi mà ở trường học. Tại vì đó là cách duy nhất mà mình có thể ra khỏi được campus, được thoải mái tâm trí và không phải nhớ quá nhiều về gia đình nữa. Cái này thì mình bất ngờ với rất là nhiều thứ. Lúc đầu thì mình cảm thấy rất là lo vì sợ là không tìm được bạn vì mình cậu đến sau ấy. Tuy nhiên bây giờ mình đã có những người bạn gọi là thân, rất là thân rồi, và mình cảm giác thân hơn những cái người mà ở Việt Nam nữa, có lẽ tại vì kiểu gặp nhau 24/7. Cái thứ hai là về cái chuyện văn hóa và cái việc làm quen thì mình cảm giác là mình đã gần như là quen hết rồi. Chỉ có một cái là đôi lúc mình cảm thấy khá là trống vắng, không hẳn là nhớ nhà nhưng mình cảm thấy thiếu một cái gì đấy. Thì mình nghĩ đấy là cái cảm giác có ba mẹ bên cạnh, lúc nào cũng có thể chia sẻ được với ba mẹ. Tuy nhiên là mình rất là yêu cái cuộc sống bên này, thiên nhiên rất là đẹp. Giữa vùng mình không phải là kiểu thành phố ấy, nên là có rất là nhiều cây cối rồi những cái núi để mình có thể leo núi. Và cái khoảng thời gian gần đây là một trong những khoảng thời gian ý nghĩa nhất của mình. Cái thứ ba mình nghĩ là cái vấn đề mà thể hiện bản thân mình. Mình cảm giác từ lúc sang bên này mình cảm thấy yêu bản thân mình hơn và mình thay đổi một cách tích cực hơn. Nhất là cái việc mọi người thấy tóc này không? Thì mình cũng kiểu chuyển màu tóc, mặc dù nó không như mình mong muốn, nhưng mà mình đã làm cái điều đó. Mặc dù ở Việt Nam mình rất là sợ, mình không quan tâm nhiều đến cái cách mình ăn mặc, nghĩa là mình không lo là người khác nghĩ gì về cách mình mặc. Mình sẽ mặc những gì mình muốn, dù nó là váy hay là quần thì mình cũng sẽ theo cái lựa chọn của mình. Mình thật sự rất là biết ơn cái đấy. Mình cũng đã cố gắng rất là nhiều, trải qua rất là nhiều thứ, và mình luôn tin về cái việc là mình luôn có thể kiểu improve. Và nên là mặc dù có sai sót một lần hay là có fail một lần thì mình cũng biết là đó không phải là cái kiểu định mệnh. Tới giờ thì nơi này đã trở thành ngôi nhà thứ hai của mình rồi, vì mình đã sống ở đây được gần như là 7 tháng và đón năm mới ở đây. Mình cũng nhận ra là đây là một cái bước để mình có thể trưởng thành. Vì sau 2 năm học ở đây thì mình cũng sẽ vào đại học, sẽ không có nhiều thời gian với ba mẹ nữa. Vậy nên là mình tập gọi cho ba mẹ nhiều này, rồi chia sẻ với ba mẹ qua điện thoại. Và hơn hết là đến bây giờ mình biết là bản thân mình muốn gì, bản thân mình cần gì. Mình đã trưởng thành hơn và mình quan tâm đến bản thân mình hơn. Mình tự định hướng cho bản thân mình. Năm 2021 này mình mong muốn là sẽ giữ vững được những mối quan hệ với những người mà mình yêu thương, sẽ được về nhà vào mùa hè, và hơn hết là sẽ biết trân trọng hiện tại nhiều hơn.